Đây chị ơi, đây cái này đây, không tiêm thì còn được chị ạ. Mà em tiêm vào đây, em tiêm vào nó lại sang như này, nó rất chi là nhanh chị này. Đấy, đấy tiêm vào nó rất là nhanh. Đây chị xem có cách nào không chữa giúp em với, hay có thuốc gì gửi em với, giúp đỡ em với, em thất thoát nhiều quá rồi, tiền thì không có chị ạ. Chắt chiu từng đồng để mua cám đây, ăn không dám ăn, mặc không dám mặc, bây giờ như này đi hết cả gốc lẫn gì lẫn chải rồi chị. Đấy. Em chị có thuốc nào mà ấy cứu chữa được không? Đây, đi nó cứ siêu xạo đó. Đây. Đây. Buồn quá kìa.